và đã phát hiện là trái nó đã già này. Đấy, một trái đã già này, đã hở cuống này. Trái này chín rồi các anh chị, chín rụng, nhưng mà đang nhờ cái dây này, cái dây mình nó đu này, nó đang còn nằm ở đây. Đấy, thế là chứng tỏ là cái sầu riêng này đã già này nhá. Mà trái thì cực kỳ tròn và đẹp luôn các anh chị thấy không? Màu trái xịt lên một lớp thuốc nấm bên ngoài thôi mà nó lên màu xanh đen luôn. Đã phát triển rồi, nên là cỡ tầm 30 trái là cây này nó phát triển cực kỳ tròn trái và đẹp trái, màu mã. Bên chào tất cả các anh chị quay lại với Nắng Cho Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên đây các anh chị ơi. Thì hôm nay để bước vào cái video ngày hôm nay thì em cũng muốn giới thiệu đến các anh chị một cái loài hoa đặc trưng Tây Nguyên. Đây, trước mắt các anh chị đây là một loại hoa dạ quỳ nhá. Nhưng mà về đây về Tây Nguyên thì hay gọi là cái loại hoa bông quỳ, và tên gọi của nó là hoa dạ quỳ các anh chị. Thì cái mùa này thì nó chưa có hoa các anh chị. Nhưng mà nếu mà ở những khu vực mà trồng nhiều như này mà đến lúc mà mùa nó có hoa thì hoa nó cực kỳ đẹp luôn. Nó giống như một cái đặc sắc, một loài hoa đặc trưng của Tây Nguyên. Đấy, thì hôm nay em cũng muốn thử nghiệm coi cái làm bằng cái thuốc sinh học các anh chị. Thì người ta là sử dụng cái lá này để làm thuốc sinh học, thử coi cái đuổi những con côn trùng trong cái vườn sầu riêng của mình coi cái hiệu quả không. Tại vì nhìn cái lá của nó các anh chị nhìn thấy không? Những cái lá của nó là không có côn trùng gì tấn công cả. Và cái nguồn gốc của cây này thì em cũng tìm hiểu trên mạng xã hội thì biết là nó là một cái loại cây xuất xứ ở thời Pháp sang đây, thuộc địa của Pháp các anh chị. Họ đưa những cây này sang để họ trồng, để họ xua đuổi những côn trùng. Nghe thông tin là tham khảo như thế mà không biết có phải không. Thì cái cây này nó có rất nhiều công dụng nhá. Nếu mà cây này mà chặt đi mà bỏ xuống cái bồn sầu riêng thì sau là một cái lượng phân xanh cũng cực kỳ tốt luôn. Thì bây giờ em cũng muốn tận dụng cái bông cái cây dạ quỳ này. Nó có một cái hương vị là nó nồng hắc và nó có vị đắng nhá, cực kỳ đắng luôn. Nên là nghĩ là những bộ lá của nó có nhìn thấy không, bóng bẩy, không có một cái con gì tấn công hết. Nên là muốn chặt những cái cây này về và mình sẽ bỏ vào trong cái phi, mình ủ lấy cái nước nó, mình xịt để coi thử coi có xua đuổi được những cái con côn trùng ở trong cái khu vườn sầu riêng của mình không nhá. Trực tiếp cho cây sầu riêng coi thế nào nhá. Đấy, bây giờ em thì sẽ chặt ở khu vực này, khu vực ở trên bầu Tân này thì có cái loại dâm bụt này rất nhiều các anh chị. Đấy, các anh chị thấy không? Những cái sầu riêng mà to và bị nấm thì người ta đã đem lên cái chỗ bầu Tân này, người ta vất rất nhiều này. Đấy, từng đống dày bên kia cũng rất nhiều luôn. Đây, một bãi luôn, toàn những quả to không nhá các anh chị. Đấy, khi bị nấm là người ta đem lên, người ta vất này. Đây là vất lâu rồi, không những là sầu riêng mà còn những vạt rác cả đồ là người ta mang lên, người ta vất ở trên này hết nha các anh chị. Hôm nay thì đồng hành với em thì cùng con xe 4 bánh này. Đấy, người ta cũng 4 bánh hàng cao cấp, còn xe đây xe 4 bánh mượn của thằng cậu, mà lần đầu tiên cũng ngồi trên cái xe này để chạy luôn các chị. Trước chở nặng là đi xuống dốc là nó lùa mình không chạy được, nhưng hôm nay thì chạy xe không thì thế tạm thời đang xử lý được. Còn không biết là khi có tải về thì có xử lý được không. Đấy, cũng 4 bánh nhé. Con này cũng chở rất nhiều đồ rồi, đủ thứ đồ trên cái xe này rồi nha anh chị, rất hiệu quả, hiệu nghiệm luôn. Đấy, bây giờ em sẽ bước vào quá trình là chặt những cái này mang về nha các anh chị. Những cái cây này mà mình có những cái mà máy ép nước mía các anh chị, ép những cái thân này ra, lấy cái nước của nó cũng chắc cực kỳ tốt này. Những thân mập như này, đấy, thân mập như này mình lấy về mình ép là nó ra nước là. Nhưng bây giờ không có ép thì bây giờ lấy những cái phần non này các anh chị, những phần non như thế này. Đấy, về để băm ra và bỏ trong cái phi ủ rồi cho nó rút ra nước nhé. Chặt ra mà có vẫn chỉ thế này. Đấy, bên trong này một quả sầu riêng to, cái này phải 4-5 kg mà bị nấm luôn. Yeah. Nấm vất tất trong này luôn. Chặt một nấm này, các anh chỉ cần quan sát trên cái lá của nó thôi. Đấy, không có con gì tấn công cả. Đây. Đấy, là bóng láng luôn. Làm sầu riêng một lá nó không có con gì tấn công, quá tuyệt vời luôn này. Này các chị, cái dao nó sắc quá mà mới cứ chạm nhẹ và phát mà chảy máu này. Đi tìm mái mới được ra cái cây này người ta gọi là cây cộng sản nha các anh chị. Đây. Cái này nó cầm máu cực kỳ tốt luôn. Đấy. Tên của nó hay gọi ở đây thì gọi là cây cộng sản, và
nó cầm máu nhá, còn cái dâm bụt này nó vẫn cầm máu được, nhưng mà từ nãy giờ em cứ ngồi phát biết nó vẫn rỉ ra. Bây giờ lấy cái này cầm máu nha các chị. Các anh chị nào đứt tay đứt chân lấy cái cây cộng sản này mà cầm máu là đúng bài luôn. Đấy. Nằm ven vào các bề rừng nó chặt trên cái bầu bùn tầng bầu nước các anh chị. Trở về đây chặt thử nghiệm là lấy một lum này làm một cái phi nhỏ nhỏ. Đấy, một cái phi cả tầm 150 lít hốt được 2 mớ bên đó. Còn bên này bây giờ em sẽ bỏ xuống, xong về sẽ lấy cái phi ra và băm bỏ vào và đổ nước vào cho nó ngâm nhé, ngâm cho nó ra cái nước đắng nước đồ của nó, xong bắt đầu là mình sẽ vớt ra mình xịt cho các anh chị. Em mới về nhà cất cái xe 4 bánh xe bọc thép 4 bánh và lấy cái phi này hình như là nó được 150 hay trăm mấy lít thôi anh chị, nó chưa được 200 lít, phi nhỏ hơn một xí nên có cái nắp đậy nhá. Bên em sẽ tiến hành băm những cái lá này ra cho nhỏ nhỏ và mình sẽ tiến hành ủ của nó để thử nghiệm coi thế nào, tình hình nó có ổn không nhé. Đấy. Thì khi mình cũng phải chấp nhận thử nghiệm coi, có nhiều cái nó có thể là giống như một bài thuốc nam đó. Nhiều khi thuốc tây mà chữa nó không khỏi, nhưng mà có khi là bài thuốc nam lại chữa lại khỏi nhá. Nhiều khi cũng phải thử nghiệm mới biết được. Đấy. Đây không có cái gì bằng mà băm nữa chứ. Có gốc cà phê này mà không có ổn không? Cà phê này băm có ổn không biết. Đấy, thử băm gốc cà phê thì có thế nào. Đấy, quay lại thời hồi xưa nuôi heo rồi cứ đi bứt cỏ bứt rau lang nó về ngồi cứ băm mà nhiều khi thét. Bây giờ những thế hệ mà đi trước là hầu hết những anh chị nào mà cứ hoặc cứ bác anh chị nào mà cứ băm cho rau lợn là thường là hay bị băm chặt vào chúng tay đó. Bây giờ những cái tay của mình bây giờ nó thẹo trên cái phần ngón bên này là để cầm nắm này, cầm lá cầm rau này, bên này băm là hay bị băm vào trong đấy. Đây, dấu thẹo đây luôn, đây của em đấy cũng có dấu thẹo đây luôn. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành băm và ủ thử có anh chị nhá. Ủ có cái lá này nó có tình hình nó có cái dao này nó cực kỳ sắc này, lúc đấy trên kia đụng nhẹ thôi mà nó đã chảy máu rồi. Đấy. Băm như mình rau lợn luôn để cho nó xả hết các cái chân ở trong cái cồi nó ra luôn. Đấy. Có thớt bằng băm thì sướng hơn. Dao này giống kiểu mua ngoài Bắc vào nên sắc. Quay lại cái thời xưa đấy. Bây giờ thì người ta nuôi heo cái đồ thì toàn là dùng bằng cám hết rồi, nên là ít khi mà ngồi băm cái này. Còn thỉnh thoảng có rau thì bứt vào trong trực tiếp cho nó gặm. Thớt không bằng thớt tròn nhưng mà vẫn được nhá. Ok luôn. Thì nó héo lại nhìn cũng nhiều lắm á chị. Thử một cái phi này mình ủ, sau đó mình sẽ xịt thử coi thế nào, còn nó ngâm nó sẽ ra như thế nào. Đấy, cái cồi này cứng nhưng mà ủ luôn, ủ xong ra nước thì mình sẽ lấy cái này mình bỏ cho sầu riêng lúc được các bác chị. Nó một chất hữu cơ nhá, chất phân xanh. Nên mà để ở ngoài thì có khi là nó cắm những cái cồi này nó sẽ mọc này. Cồi này nó dễ mọc lắm. Có người thì dâm bằng hạt nhưng mà ít khi dâm hạt đó. Họ toàn là lấy cái dâm này, cái cồi để dâm. Hình như là cái bông dạ quỳ này là nó nở hoa vào tháng 10, 11 gì các anh chị, gần Tết đấy sao, là mùa hoa rộ của nó. Đấy, có anh chị nào mà thái rau lang như này không? Cái này nói chung mà mình thí nghiệm thì mình dùng cái này mình băm nhá. Còn nếu mà sau này mà nó hiệu quả rồi thì mình sẽ dùng bằng máy phát cỏ đấy. Nó có máy cắt cỏ cho dê đó cái gì. Thì chặt số lượng nhiều về mình sẽ bỏ trong máy cái cắt cỏ cho dê đó, mình phát cho nó nhanh. Đấy. Nhưng mà số ít thì chịu khó.
thử nghiệm thì nên chịu khó gì. Đôi khi đi cắt các cái lá như thế này thôi, nhưng mà nhiều khi người ta nhìn vào, người ta nghĩ này kia, tưởng mình đi cắt về bỏ sầu riêng hay cắt về tận dụng cái này. Nhiều khi người ta cũng cười, nó không nên là cũng hơi ngại một xíu, nhưng mà vì đam mê, vì thích khám phá, tò mò và thử nghiệm nên là thôi kệ, không sao cả. Hy vọng rằng nó sẽ thử nghiệm được thành công nhé. Thành công thì mình sẽ có thể là lan tỏa được cái sự làm vườn này, yêu thích làm vườn, vì cho tất cả mọi người, và hướng đến một nền hữu cơ sạch. Đó là cũng mong muốn tất cả của những quý bác anh chị làm riêng, không chỉ riêng là những cái cây hoa màu, nông nghiệp, cà phê hoặc như này kia, và sầu riêng, nhất là sầu riêng. Tại vì tiếp xúc với thuốc đồ nhiều nên là cũng ớn, nên là mong có một cái loại gì mà nó đỡ bớt độc hại đến môi trường đất này, đỡ độc hại đến cây trái này, đỡ độc hại đến cái người mà tiếp xúc trực tiếp làm vườn, thì sẽ yêu thích làm vườn hơn và bớt được cái chi phí về thuốc chăm sóc bảo vệ hơn. Đấy. Nhưng mà từ một cái thử nghiệm mà đến thực tế, nó là cả một cái vấn đề nhé. Tại vì nếu mà nó mà thành công được rồi thì chắc khả năng cũng nhiều người họ cũng đã làm rồi, nhưng mà không biết mình làm thì có thành công không. Mình có thử nghiệm đó nha các anh chị. Bây giờ thì mình sẽ bỏ bớt vào nha, nó hơi nhiều quá rồi, đổ vào trong phi luôn. Cái này có cái bạt to thì dễ hơn, không có cái bạt to thì chia làm hai nơi. Tại vì cái thuốc làm cái thuốc nên là mình cũng không cần phải sạch sẽ gì đâu. Làm ăn thì nó mới làm cho nó vệ sinh sạch sẽ, còn làm cái này thì hồi trước thì thằng em cũng ủ cỏ cho dê nha chị. Đấy, bỏ đây luôn, ủ cỏ cho dê nên là làm muối chua. Cái đây làm cỏ bỏ trong phi này để bỏ băm cỏ băm như thế này, xong bỏ chấu, bỏ cám với bỏ bắp, bỏ men cho nó lên men, để cho nó chua, tạo thành một cái chất rau tốt, nhiều dinh dưỡng cho cái dê nó ăn các chị. Đấy, tiếp tục.
Sau khi làm một xe kéo, tưởng là phải về lấy thêm tăng cường thêm một cái phi nữa, nhưng mà rút cuộc là ép xuống là vừa đầy luôn các anh chị này, sát miệng luôn. Thì bây giờ để cho nó 1 ngày 2 ngày gì đó cho nó hấp hơi trong này, mình để cái nắp kia nó có ron nhé, nó kín, mình đậy lại cho nó để cho nó hầm trong này đi, giống kiểu là mình nấu chín á, để cho nó nhừ luôn. Nên sau khi mình ấy rồi mình sẽ đổ nước vào mà tăng cường mình ủ thì sau này cần thiết nếu mà tăng cường thêm thì em sẽ bỏ ví dụ như là ớt cay này hoặc là gừng vô nữa để cho nó có cái độ nồng á, rồi mình kết hợp lại với nhau cho nó hiệu quả các anh chị. Thằng này thì đắng này, hắc này, còn thằng ớt cay thì nó cay nồng đấy. Cộng thêm với thằng gừng thì nó có cái mùi gừng, nó sẽ làm cho những con côn trùng nó bay đi đấy. Bây giờ em sẽ tiến hành em bỏ cái nắp này vào nha các anh chị. Đây, nắp này nó có ron này, ron cờ xung quanh nó kín, cực kỳ kín luôn đấy. Mình đậy một khớp là nó vào nó kín mít luôn các anh chị. Đấy, đẩy nó khớp xuống này, đều xung quanh bắt đầu là, nói chung không cần đóng này cũng được. Bây giờ mình ủ sau mình ủ lâu dài thì mình đóng, còn không có thì mình cứ để tạm thời như này cũng được các chị. Rồi cái nắp này có ron là nó cũng tương đối là kín rồi. Thì sau mình đổ nước vào thì lúc đó mình sẽ đẩy khớp cái đó vào cũng được, không sao hết đấy. Bây giờ cái đọt những sầu riêng tơ bắt đầu là nó phóng ra cái đọt mới này dài các anh chị thấy không? Những cái đọt này thì trong cái đợt sầu riêng này thì em sẽ thử nghiệm luôn những cái đọt cây mới này ra, mình sẽ thử nghiệm luôn coi cái côn trùng nó còn bám lại ở trên cái lá và nó tấn công lá không. Cái sầu riêng lớn nó không phải xịt nữa, làm xong trái rồi thì mình sẽ không xịt không đồ nữa, thì thí nghiệm luôn cả cây lớn và cây nhỏ nó ra đọt mơn mởn thì mình xịt vào. Cứ ví dụ như là sẵn thuốc mà không độc hại thì mình cứ có thời gian cứ 5 ngày mình bập cho nó một phát đấy, xịt cho nó một lần thì nó chưa trôi hết cái lượng hôi của, nhất về mà nắng ráo là chưa trôi hết được cái mùi hôi của cái thằng dã quỳ đó, thì nó sẽ tiếp tục 5 ngày sau mình lại xử lý tiếp thì nó sẽ khả năng là nó sẽ hiệu quả hơn. Đấy, cây nào bắt đầu cũng cây đọt phóng ra đầm hết các chị này. Đấy, vừa rồi ăn được tí phân ba số nữa là nó ra đấy, đẹp chưa, phóng là mơn mởn luôn, lá thì xanh đen luôn nhá. Đấy, dưới thì đã bón than chấu này. Đấy, bảo vệ một lớp mặt ở phụ dưới này, trên mà xử lý được cái thằng kia mà hiệu quả nữa là cực kỳ thành công luôn đó, thấy chưa, cái đọt đi ra các nách của nó luôn, không chừa cái mắt nào luôn. Đấy, cây đọt này mà dự thí nghiệm thôi, còn nó dự được thành công nó ok luôn, làm vườn nó đỡ độc hại bớt. Cũng muốn chuyển sang theo cái chế độ hữu cơ cho nó thân thiện môi trường. Đấy, sau này mình bán trái mà nó cũng đỡ ảnh hưởng. Ví dụ sầu riêng càng ngày nó càng khó làm và kiểm tra của cái chất lượng trái sầu riêng nó cũng càng kỹ hơn. Trung Quốc bây giờ họ cũng đang để nâng cao cái chỗ kiểm nghiệm, họ sẽ chọn những loại sầu riêng sạch, sầu riêng đảm bảo chất lượng thì họ sẽ nhập, còn sầu riêng mà không đảm bảo chất lượng thì họ sẽ thải về. Đấy, nên là cả một cái thách thức lớn đối với tất cả bà con nông dân là khi bước vào làm một cái sầu riêng bây giờ càng ngày càng nhiều và càng đông người làm thì bắt buộc họ sẽ có sự lựa chọn của họ. Họ sẽ chọn những cái sầu riêng đẹp họ lấy, còn sầu riêng xấu thì họ để trong nội địa. Đấy, mà nhiều quá trong nội địa thì sẽ không thể tiêu thụ hết được. Đấy, sầu riêng thì cũng gần già rồi, bây giờ chỉ có xịt thêm nếu có chưa cắt được thì xịt thêm cây nấm cho nó nữa thôi, còn thuốc bảo vệ thì không xịt nữa. Nhưng mà đọt thì nó trên nó đi rầm thôi chị, đọt cây những cái lớn này, nó đi bắt đầu là mới phóng là mũi giáo ra, không biết có kịp cắt không, kịp cắt là nó lại sợ không lên cơm được, lại không cắt được nó chết dở. Đấy, hôm nay ra vườn em xịt tăng cường cho thuốc nấm cho nó các chị, thì các anh chị nhìn thấy không, một mới xịt lên là một cái màu xanh của cái trái cực kỳ đẹp luôn. Đây, tròn trái như này,
và đã phát hiện là trái nó đã già này. Đấy, một trái đã già này, đã hở cuống này, trái này chín rồi các anh chị, chín rụng, nhưng mà đang nhờ cái dây này, cái dây mình nó đu này, nó đang còn nằm ở đây. Đấy, thế là chứng tỏ là cái sầu riêng này đã già này nhá, mà trái thì cực kỳ tròn và đẹp luôn. Các anh chị thấy không, màu trái xịt lên một lớp thuốc nấm bên ngoài thôi mà nó lên màu xanh đen luôn này. Đấy, gai nhím, gai nhọn. Cây này hiện tại còn 13 trái mà một trái chín, nó nữa là còn có 12 trái à. Thì trái chín nó thì mình mang vô cho nó chín rồi mình ăn nha các anh chị. Và bây giờ đến cái thời kỳ là trái nó đã già này, mà đọt bây giờ nó cũng các anh chị thấy không, nó phóng này. Đấy, đọt nó phóng ra. Bây giờ đến sung trong cây nó ít trái nữa. Bây giờ đến cái thời kỳ vừa rồi mình bỏ phân ba số 15 bòi cho nó ít nữa, bây giờ nó đọt trên các anh chị thấy nó phóng ra. Đấy, nó phóng như thế này, liệu cơm ở trong đó nó có lên cơm được không, mà trái thì bắt đầu đã già rụng rồi. Thì cũng là một cái vấn đề nhá. Thì không biết là để xem coi thử coi có cắt được không. Ở ngoài kia thì cũng có một số trái to đi trước thì nó đã già, còn một số trái ra sau này thì nó chưa già lắm. Đấy, này, xịt lên là toàn bộ. Ở nhà thì cũng đã tiến hành rải chấu cho nó các anh chị này, chấu đen nó rải rồi mà gà nó bươi hết. Đấy, các anh chị cùng ngắm lại cái dàn diễn viên điện tử này. Đấy, ít bữa nó cắt đi rồi là sẽ không còn được ngắm các em nó nữa. Đấy, xịt lên cái màu xanh cực kỳ đẹp luôn. Lá thì cũng đã xanh bóng đẹp. Cây này còn được 26 trái nhé các chị, 26 trái nữa thôi mà trái cũng tương đối là đẹp. Chỉ có một trái bên phía kia là hơi nhỏ một xí, còn lại là đều tương đối tròn tròn hết. Đấy, mà hai cây trước này thì nó ít đi đọt hơn, nó chưa đi đọt tại vì lượng trái nó nhiều hơn nên là nó đang còn yếu cây á, là trái nó canh chắn nó hút hết nên là đọt không đi được. Còn cây sau này còn ít trái quá này, đọt này. Đấy, trời nắng lên các bác chỉ quan sát cái đọt như đấy, ra như rong muống rồi. Bây giờ cũng muốn để cho thêm cây đọt để cho nó khỏe cây đó vừa rồi nó bị suy á, nhưng bây giờ trái già rồi mình không biết là có thể lên cơm được không, đọt mà mới đi thì có lên cơm được không. Đấy, nên là cũng lăng lo không biết là con lên cơm được không anh chị. Nên để coi xem cắt được thì mấy bữa nay cũng có nắng lên nữa rồi, và bắt đầu lác đác chín rồi, và cắt ở ngoài kia luôn. Đấy, lại tiếp tục già rồi, đến giai đoạn mà nó già nhanh nó anh chị, tại vì cái đây nó đồng một loạt nhé, một loạt 3 cây này đều ra cùng một lúc với nhau nên là nó đã già. Là mấy trái trước này nó cũng già hết rồi này. Và mấy cái này thì chưa đi đọt mấy nên đang có thể là cấp tốc xử lý cho nó được. Coi nếu mà cắt được thì cắt luôn cho nó khỏe cây nha các anh chị. Đấy, cây này bây giờ là còn gần 40 trái hay sao, nhưng mà bắt đầu là có hiện tượng là cản chân dinh dưỡng nhé. Nó có những trái là không phát triển nổi luôn, nhỏ quá nó không phát triển nổi luôn, còn những trái to thì nó đã phát triển rồi. Nên là cỡ tầm 30 trái là cây này nó phát triển cực kỳ tròn trái và đẹp trái, màu mã hơi bị đẹp luôn. Gai này các anh chị thấy không, gai nhím, gai nhọn. Bỏ nhiều quá là cái lực cây nó sẽ hút, mà cạnh tranh dinh dưỡng thì những thằng khác sẽ méo. Nên là mình mà nắm được cái tầm cái cây mà nó có thể chịu đựng được bao nhiêu trái, hoặc vì một cây như thế này kiếm 1 tạ hoặc là 1 tạ 2 thì mình để có bao nhiêu trái là được 1 tạ thì nó khỏe cây, khỏe lá và trái, đồng thời nó sẽ phát triển nhanh. Mình đầu tư phân bón nó cũng ít hơn và là trái là để mẫu mã nó đẹp nhá. Đấy, quá đẹp luôn. Để đứng từ tầm mắt nhìn lên này, cái dàn trái của anh chị. Đấy, sang năm cố gắng thật nhiều, chăm sóc thật kỹ để được cái lượng trái mà nó đều đều như cây này, trái to đều đẹp, gai nhím, gai xanh, cây vẫn khỏe lực nhá. Cây này nếu mà vừa rồi mà không bị mấy cây bị suy lá, vàng lá thì cây này cực kỳ là khỏe luôn. Riêng 3 cây này rồi, nhưng mà nó bị suy, mất thời gian, bây giờ nó đã xanh lá trở lại. Đấy, xanh bóng đẹp trở lại rồi. Lá bây giờ nhiều khi còn bóng bẩy đẹp hơn ở ngoài kia luôn. Đấy, cái tơ này cũng thế này, cái tơ bây giờ cũng đi đọt đầm đầm luôn này. Đấy, đợt trước nó cũng có hiện tượng nó bị vàng giống như mấy cây lớn này, 3-4 cây luôn nhá, cái tơ nó cũng có hiện tượng vàng như này. Đấy, nó vàng nó không phát triển được. Nhưng bây giờ là vừa rồi đây là tiếp tục dưỡng bằng siêu trường cây này, rồi bỏ phân ba số cho nó này, rồi xịt qua lá. Bây giờ các bạn chị nhìn thấy không, đọt nó phóng ra này. Đấy, đọt nó phóng
phóng ra là bây giờ giữ được cái cây đọt này nữa là cái cây nó sẽ trở lên xanh tốt luôn nhá. Là mấy cái dây kia em kéo xuống để cột để cho nó níu cái cành nó vòng lên trời á, níu xuống bây giờ thì nó đã định hình cứng rồi. Vì cái đó bây giờ mình mở dây ra được rồi nhá, để cho nó thành khuôn, tạo cái phía bên này bị lép này, nên mình kéo để cho nó có chia nhánh sang bên này cho nó đổ lép. Nó cái phần dưới có gì thấy không, khoảng dưới này nó bị lép này, phần này có nhiều này, nên bây giờ phải kéo sau này những cái cành phía trên nó xả xuống đó là nó sẽ kín được cái tán cho mình, và phía trên này bắt đầu là kéo sang đây thì nó cũng kín tán bên này thành một cái tán tròn, tán búp măng nhá. Đấy, cũng sẵn đi ra vườn và cũng làm cái thử nghiệm cái phân thuốc sinh học bằng bông dạ quỳ. Đấy, thử coi cái sự mùi hôi, mùi hắc và chữ đắng của cái bông dạ quỳ, xem coi nó có thể xua đuổi được những con côn trùng bớt không, để mình giảm được cái lượng thuốc bảo vệ thực vật, đỡ độc hại cơ thể mình và đỡ ảnh hưởng đến cái môi trường đất cây. Đấy, mình giảm được chi phí. Nên hy vọng rằng nó sẽ thành công và có thể áp dụng được chen lẫn với thuốc bảo vệ, và ví dụ nó giảm bớt cái lượng thuốc bảo vệ nha các anh chị. Nếu thích video này rất mong sự ủng hộ của tất cả các anh chị, bằng lượt tương tác, chia sẻ, đăng ký nha. Em trai xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nha. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain a wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han fuk than kong.